Hello anh em, hôm nay Maximon mang đến cho các anh em một tựa game thuộc loại khổ dâm mới nhất, được xem như là Dark Souls phiên bản anime, và đang được bàn tán khá nhiều thời gian qua. Đó chính là Coven, được sản xuất và phát hành bởi Bandai. Đây là tựa game đầu tiên có sự kết hợp của Maximon Team cùng người anh em đầy đam mê và nhiệt huyết Phước Bảo. Hy vọng sẽ được các anh em ủng hộ cũng như là mở màn cho rất nhiều tựa game bom tấn khác về sau. Trước khi bắt đầu câu chuyện của Coven, spoiler quan trọng đầu tiên mà các anh em cần phải biết để nắm rõ những gì đang diễn ra, rằng Coven là một phần của series nổi tiếng God Eater thuộc Bandai. Đồng nghĩa với việc nó chung thế giới với những phần God Eater đã diễn ra. Điều này sẽ được tiết lộ khi bạn gần hoàn thành game bằng hình ảnh The Hospital, một trong những Ararami đột biến đình đám của series God Eater xuất hiện và tàn sát những Revenant khi bức màn bí mật của thế giới được vén mở. Nếu ai đã chơi God Eater, chắc có thể dễ dàng nhận ra một điều rằng với sự xuất hiện của những quái vật mang tên Ararami, sự tồn vong của loài người đã bị đẩy đến chân tường. Điều đó dẫn đến một loạt vô vàn các thí nghiệm vô nhân đạo lên chính con người để tạo ra những chiến binh có thể chống lại lũ quái vật kia. Những người mang trong mình tế bào Ararami được gọi là các God Eater. Bức tường đáng lẽ ra là duy nhất cách biệt nhân loại và sự tuyệt diệt. Nhưng đồng thời kết quả của những chuỗi thí nghiệm tuyệt vọng đó không chỉ có God Eater mà cả những Revenant cũng đã ra đời. Những chiến binh được ban cho biệt danh Macaron, những sinh vật bất tử được thiết kế để có thể chịu đựng vô vàn trận chiến khó khăn, vẫn sẽ đứng dậy dù cho bị giết bao nhiêu lần đi nữa, chỉ cần trái tim họ còn nguyên vẹn. Một vũ khí, một công cụ hoàn hảo để đối đầu với Ararami, đối đầu với sự điên loạn của thế giới. Đương nhiên, bất tử chưa bao giờ là một món quà, cũng như không sự bất tử nào là miễn phí cả. Cái giá những Revenant phải trả chính là ký ức và nhân tính của họ. Sau vô vàn lần chết đi sống lại, những ký ức của họ bắt đầu mờ nhạt. Họ không nhớ mình là ai, mình đến từ đâu, mình đang chiến đấu với cái gì và vì cái gì, hay thậm chí là tại sao họ lại sống. Và rồi trong số họ, rất nhiều kẻ đã trở thành Lost, những sinh vật vô tri vô giác, tồn tại vì cơn khát máu vô tận, chỉ có thể đi theo bản năng của mình. Sinh vật mà có lẽ còn tồi tệ hơn cả Ararami. We fight, we drink blood, we revive, and we fight some more. Số phận của Revenant vốn sinh ra đó là bi kịch, được tạo ra chỉ để chống lại Ararami, chống lại Lost. Nhưng chính họ rồi cũng sẽ trở thành Lost để cho những người đồng đội khác, những Revenant khác tiêu diệt. Chẳng khác gì một công cụ sẽ bị vứt bỏ khi hết giá trị. Sau cùng, Revenant đối với loài người cũng chỉ là một thí nghiệm thất bại rồi bị ruồng bỏ mà thôi. Trong suốt quá trình trải nghiệm game, có lẽ đây chính là điều mà bạn sẽ cảm thấy rõ ràng nhất. Và trong vô vàn câu chuyện, vô vàn thí nghiệm về Revenant, câu chuyện về Queen, nữ hoàng Revenant có lẽ là quan trọng nhất. Bởi nó đánh dấu một bước ngoặt lớn trong cuộc sống và giá trị của tất cả Revenant đã và đang hiện hữu. Gregorio Silva, người lãnh đạo của dự án Revenant, và bản thân ông cũng là một Revenant, không như những nhà khoa học khác. Ông là một người lính, một chiến binh từng sát cánh cùng với những người đồng đội của mình qua những cuộc chiến gian nan. Cũng chính vì thế, những đau thương mất mát mà ông đã phải chịu cũng không thể nào đong đếm được. Rồi cũng như bao câu chuyện thời chiến, nếu ta tìm kiếm lối thoát trong cơn tuyệt vọng này, thường sẽ dẫn đến một cơn tuyệt vọng khác. Ông quyết định tạo ra một sinh vật hoàn hảo, một sinh vật với sức mạnh tuyệt đối, nhưng vẫn giữ trong mình lý trí của con người. Một công cụ hoàn hảo có thể cứu lại người và cả Revenant khỏi Ararami. Vì như vậy, sẽ không một ai phải hy sinh nữa. Ông cũng chọn người mà ông tin tưởng nhất để trở thành đối tượng của thí nghiệm, trở thành đấng cứu thế của nhân loại. Đó là con gái ông, Cruz Silver. Cũng không khó để dự đoán được kết cục của thí nghiệm tuyệt vọng đó. Cruz không thể chịu đựng được quá trình thí nghiệm tàn bạo và đã đánh mất lý trí của mình. Cô trở thành một con quái vật nguy hiểm vượt trội, thậm chí còn hơn các Ararami mạnh nhất. Một sinh vật thèm khát máu thịt con người với sức mạnh hủy diệt thế giới. Với cái tên Queen, sự xuất hiện của Queen đã đẩy thế giới đi đến bờ vực của nó. Những nơi Queen đi qua đều trở thành bình địa. Mọi Revenant ngã xuống đều trở thành Lost. Chứng kiến mọi thứ,
Silva quyết định gạt qua mọi đau khổ. Ông sẵn sàng hy sinh tất cả: đồng đội, danh vọng, sự nghiệp, hay thậm chí cuộc sống của mình để sửa lại thất bại của bản thân. Project Queenslayer được thông qua. Tất cả Revenant được tập trung lại với một mục đích duy nhất, mà cũng có lẽ đó là chiến dịch cuối cùng và quan trọng nhất, đánh dấu sự tồn tại của họ. Chiến dịch tiêu diệt Queen. Và rồi, sau vô vàn sự hy sinh và mất mát, Queen đã thật sự bị đánh bại. Tiếp đến, Silva đã hy sinh bản thân mình để ngồi lên ngai báo vĩnh cửu, tạo ra một bức tường sương mù cách ly toàn bộ Revenant với thế giới bên ngoài. Có lẽ ông muốn bảo vệ loài người khỏi những Revenant khát máu mà một ngày nào đó sẽ trở thành Lost. Hay có lẽ ông muốn bảo vệ những Revenant đã mất đi ký ức của mình sau vô vàn trận chiến với những quái vật tàn bạo Adarami, vì bản thân là một Revenant và là một người cha. Có lẽ Silva muốn các Revenant có được một thế giới của riêng họ, một thế giới mà đáng lẽ họ phải có được. Cuối cùng, có lẽ ông cũng muốn bảo vệ Revenant khỏi chính những sinh vật mang tên con người ngoài kia. Bởi sau cùng, nếu ai thực sự tận hưởng đủ series God Eater và hoàn thành cốt truyện của Coven, chắc sẽ dễ dàng nhận ra rằng sinh vật đáng sợ nhất không phải Adarami, không phải Revenant, càng không phải Lost, mà chính là con người. Thời gian dần trôi qua, với việc tách biệt hoàn toàn với thế giới bên ngoài, các Revenant dần quên đi mọi thứ. Số Revenant còn nhớ đến cuộc chiến với Queen năm xưa chỉ còn đếm được trên đầu ngón tay, và ký ức của họ về những quái vật mang tên Adarami gần như thành con số 0. Và chính vào thời điểm đấy, câu chuyện của chúng ta mới thật sự bắt đầu. Nó không phải là câu chuyện về một cuộc chiến hào hùng huyền thoại, tràn ngập sự hy sinh và mất mát với Queen, mà về những kẻ đã tồn tại, đã sống sót trong chiến tranh, là những người đã bước ra và vượt qua nó. Không có thần linh hay phép màu nào cả. Chỉ là câu chuyện về những tàn dư của thế giới cũ, vật lộn một cách vô vọng chỉ để tồn tại qua ngày. Chúng ta thức giấc với thân phận một Revenant không còn nhớ bất cứ điều gì về mình, một kẻ không có quá khứ để lưu luyến, không còn bất kỳ điều gì trên thế giới này. Thế nhưng bên ta lại có một cô gái, Io. Cũng giống như ta, cô không có bất cứ ký ức nào về cuộc sống trước đây của mình. Thế nhưng cô vẫn chắc chắn một điều là cô sẽ và vẫn luôn ở bên ta. Dù bất kỳ điều gì xảy ra, cô vẫn sẽ ở bên, an ủi, động viên và chiến đấu cùng ta. Cô gái này dẫn ta đến một cái cây tuy đã khô héo nhưng tỏa sáng gần đó. Và một khi lại gần, những hình ảnh cùng ký ức tăm tối về một người phụ nữ khác ùa về, khiến cho ta trở nên ngột ngạt và khiếp sợ. Nhờ có Io kề bên, cô đã dùng máu của ta để hồi sinh cái cây bí ẩn này và hái được trên đó xuống một quả máu có khả năng giúp ta hồi phục sức lực. Here. This is for you. Nhưng giây phút yên bình không được bao lâu, bỗng một nhóm Revenant vô danh lập tức bắt ta trở thành tù binh, hay chính xác hơn là nô lệ. Từ đó, chúng giải thích cho ta về hệ thống xã hội mà Silva đã lập ra trước khi biến mất. Trong xã hội này, Revenant bị cấm sử dụng máu của con người để tồn tại. Mà ở đây, họ phải tránh nhau truy tìm Blood Beast, chính là thứ quả chứa đầy máu sinh ra từ những gốc cây bí ẩn để được sống. Nhưng chuyện gì đến rồi cũng sẽ đến. Vốn không có nguồn cung nào là vĩnh cửu. Khi số lượng Blood Beast dần vơi đi, cũng là lúc quy luật đào thải xuất hiện. Ở thời điểm hiện tại, thứ quả này đã gần như cạn kiệt.
Và điều đó cũng đồng nghĩa với việc những Revenant phải chiến đấu với nhau. Chỉ kẻ mạnh mới có thể tồn tại. Một thế giới nguyên thủy, mạnh được yếu thua. For now, we just have to obey. Next! Whoa there. You wait here with us. Đương nhiên, nhiệm vụ đầu tiên của ta chính là tìm Bloodbeat về cho nhóm Revenant vô danh kia. Vì chúng đã giữ Io làm con tin. Dĩ nhiên là chúng cũng chẳng ngại xuống tay kết liễu những kẻ vô dụng không thể chiến đấu. So make sure you don't all get killed. Được sắp xếp để đồng hành cùng ta là Oliver Cullen, một Revenant tốt tính, luôn tươi cười và động viên ta. Qua vài câu tán gẫu, ta còn có thể thấy được Oliver thậm chí còn quan tâm việc giúp ta, một kẻ vừa quen, hơn là tìm Bloodbeat cho bản thân mình. Chỉ tiếc rằng, thế giới của Coven lại không có chỗ cho những người tốt như vậy. Trong quá trình chiến đấu cùng ta, Oliver bị tấn công bởi một kẻ vừa biến thành Lost. Đòn tấn công đó vốn không nghiêm trọng, nhưng nó đã đánh trúng vào mặt nạ của anh. Từ sau sự kiện Queen, tất cả các Revenant đều phải đeo mặt nạ khi ra ngoài nếu không muốn hít phải chướng khí dày đặc rồi trở thành Lost. Đúng là người tốt thường chết yểu. Vì cái kết đã đến rất gần với mình. Oliver gục xuống và nói với ta: Don't worry about me. I'll be all right. Go on. You just focus on finding some blood beads, all right? That girl is waiting for you. Vậy là ta đành phải tiếp tục cuộc hành trình của mình một cách đơn độc, qua hang động đầy rẫy lũ Lost, cho đến khi gặp được người bạn đồng hành tiếp theo. Một chàng trai lạ mặt, không nằm trong nhóm Revenant vô danh mà ta đã gặp. Anh ta sẽ cùng chúng ta đi nốt quãng đường để tìm được Bloodbeat. Tuy nhiên, nhánh cây Bloodbeat đã khô cạn, không còn trái hay máu nào có thể lấy được từ nó nữa. Nhưng như vậy không phải là kết thúc. Nhớ đến những gì Io đã dạy cho ta khi vừa mới tỉnh dậy, rồi dùng máu của bản thân tưới lên thân cây. Và chỉ vài giây sau, nhánh cây lẽ ra đã khô héo nay tươi tốt trở lại. Những quả Bloodbeat bắt đầu mọc ra một cách nhanh chóng. Điều này khiến anh bạn đồng hành kia trợn mắt ngạc nhiên. Bởi đây là điều mà chưa Revenant nào từng làm được trước đây. Và với năng lực này, biết đâu tất cả Revenant có thể được cứu rỗi. Ta tìm được Bloodbeat cũng đồng nghĩa với việc đây là lúc để ta quay trở lại mặt đất, nơi nhóm Revenant đang giữ Io. Thế nhưng, như mình đã nói, thế giới của Coven chưa bao giờ êm đẹp. Khi chúng ta trở lại, nhóm Revenant đã bị tận diệt. Người duy nhất sống sót là Io. Và kẻ đã gây ra chuyện đó không ai khác ngoài Oliver. Giờ đây đã hóa thành Lost với đôi mắt đỏ rực. Và chỉ bần thần trong giây lát cũng suýt khiến ta phải ngã xuống dưới búa của Oliver nếu không có người bạn kia đỡ giúp. Cuộc chiến của chúng ta và Oliver bắt đầu. Đến giữa trận chiến, Oliver sẽ hóa thành một hình dạng dị hợm khổng lồ. Và nhìn nó rất giống với những cái địch mà ta đã đụng độ ở bên dưới lòng đất khi truy tìm Bloodbeat. Đến đây, chắc anh em cũng hiểu được rằng vốn không có kẻ địch nào cả. Chỉ có những sinh mạng xấu số đã từng là Revenant rồi hóa thành Lost. Và trước đó nữa, họ cũng đã từng là con người. Rồi cũng như một điều hiển nhiên, cuộc chiến kết thúc với chiến thắng của ta, nhân vật chính. Còn Oliver ngã xuống, dần hóa thành tro bụi. Một chiến binh tốt bụng được sinh ra để bảo vệ loài người, nay đã lạc lối và đã gục ngã, phải đi khỏi thế gian, không người thân, không kẻ tưởng nhớ,
Liệu đó có phải là tất cả về con người mang tên Oliver? Thật ra thì chưa đâu. Sau khi anh tan thành tro bụi, một mảnh đá đỏ hiện ra. Nhưng mảnh đá này thường mang ký ức đã mất của một người nào đó. Ngay lập tức, anh bạn của ta khuyên nên tránh xa thứ đó ra, bởi tất cả những ai chạm vào nó đều sẽ biến thành Lost. Dù vậy, khi nghe giọng nói của Oliver phát ra từ mảnh đá, ta đã không thể kìm được mình. Và rồi ngay khi chạm vào tinh thể đỏ ấy, một ánh sáng phát ra lôi ta, Io và các người bạn kia vào một thế giới vô định. Thế giới của ký ức. What the hell? Tại đây, nhìn mảnh vỡ ký ức của Oliver hiện lên trước mắt ta. Ở khung cảnh đầu tiên, bạn sẽ thấy Oliver đang quỳ xuống van xin những người lính của Silva. Nhưng kẻ đang lấy đi lớp biết từ anh cầu xin họ đừng cướp đi. Bởi vì nếu không có chúng, anh và những người bạn chắc chắn sẽ không thể giữ được lý trí của mình thêm nữa. Thế nhưng, dù van xin bao nhiêu đi nữa, điều duy nhất mà anh nhận được từ những kẻ kia vẫn chỉ là một lời giải thích và một lời xin lỗi. Rồi đến mảnh vỡ thứ hai, ta nghe được một tiếng thét u buồn của một đứa trẻ đang gọi bố mẹ nó. Someone has to be sacrificed. Và người đứng đó là Oliver. Without blood beads, Lúc này đây, we won't có make lẽ anh đã hiểu ra, để tồn tại trong thế giới tàn nhẫn này, một ai đó sẽ phải chết, để người khác có thể tiếp tục tồn tại. Mạnh được, yếu thô, vốn từ đầu đã chẳng có ngoại lệ nào cả. Mảnh vỡ thứ ba, cũng như chúng ta, anh bị nhóm Revenant bắt giữ và trở thành nô lệ, bị ép phải tìm lắp biết cho chúng để tồn tại. Và mảnh vỡ cuối cùng, Oliver ngồi đấy, chiếc mặt nạ vỡ toang. Anh thở dốc và trút ra những lời sau cuối. Well, I guess you reap what you sow, right? Well, that's all right. What's important is that at least one of us makes it. Sau cùng thì, có lẽ Oliver chưa từng là một người lạc quan. Cũng như bao Revenant khác, cậu cũng phải chịu đựng và làm những điều tồi tệ với kẻ khác, cũng chỉ để bản thân mình được phép tồn tại. Sau cùng thì, nụ cười lạc quan mà cậu luôn có trên khuôn mặt của mình khi an ủi ta cũng chỉ là một cái mặt nạ, cũng như để tự an ủi và động viên chính tâm hồn cậu. Câu chuyện về Oliver có thể vẫn còn một ẩn khúc nữa. Đây chỉ là ý kiến cá nhân của mình. Nhưng tại sao Oliver lại tìm đến nhóm Revenant đang giữ Io làm con tin, rồi giết sạch chúng sau khi trở thành Lost? Nhưng rồi là để Io sống. Những kẻ trở thành Lost thường ở yên hoặc chỉ di chuyển gần nơi chúng thoái hóa. Thế nhưng với trường hợp này, liệu tất cả chỉ là sự trùng hợp? Hay Oliver đã dùng chút nhân tính còn lại của mình để đến và cứu Io? Chúng ta cũng không phải là những kẻ duy nhất được thấy những ký ức đó, mà bao gồm cả Io và anh bạn đồng hành với ta. Sau tất cả những gì đã trải qua, anh ta tự giới thiệu mình là Louis, một nhà nghiên cứu Bloodbeat, I'm Louis. và mong muốn ta có thể giúp anh với sức mạnh của mình. Đồng thời cũng mời ta về căn cứ của anh ta, một nơi an toàn, Nice to meet you. một nơi có thể cho ta thời gian để thở và tìm hiểu rõ được sự việc. Louis vô cùng kinh ngạc và hứng thú với sức mạnh, cũng như là khả năng có thể hồi sinh lại cây Blood Spring của ta Beginning to khi cái cây máu này được sống dậy. Nó đồng thời có khả năng xóa đi chướng khí đỏ, revitalize the miasma, bloodstream. thứ khiến các Revenant phải mang mặt nạ khi ra ngoài để tránh trở thành Lost. Tuy vậy, dù sở hữu cái sức mạnh không tưởng này, nhưng chúng ta lại không hề nhớ gì về nó. Louis cũng tỏ vẻ ngạc nhiên khi mà cả hai chúng ta, nhân vật chính và Io, đều mất trí nhớ nặng đến như vậy. Nhưng theo thời gian, thì các đáp án cho một bí mật sẽ dần được giải đáp. Việc quan trọng trước mắt là hai chúng ta được thoải mái làm quen với mọi thứ và mọi người xung quanh. For now, just take it easy. Make yourself at home. Và từ đó,
ta được gặp gỡ thêm nhiều nhân vật quan trọng nữa, như Yakumo, một cựu quân nhân. Tuy không còn nhớ nhiều về quá khứ của mình, nhưng vẫn luôn lạc quan. Murasame, cô thợ máy chuyên sửa chữa và bảo trì thiết bị cho cả nhóm. Coco, một cô gái có vẻ vô tâm, nhưng lại là người chăm lo hậu cần cho cả căn cứ. Và cuối cùng là Davis, người chồng lớn tuổi nhất. Vì những Revenant không già đi, nên đáng tuổi thật thì hơi bất khả thi. Anh là người huấn luyện và hướng dẫn chính cho căn cứ. Việc đầu tiên Louis muốn làm, đó chính là xét nghiệm máu của ta, cái tia sáng duy nhất trong cái tương lai mù mịt của các Revenant. Và quả thật là như vậy. Thường thì mỗi Revenant đều có một nhóm máu nhất định. Nhóm máu đó mang lại cho họ một sức mạnh đặc trưng. Nhưng còn ta thì lại khác. Nhóm máu của ta không thể xác định được. Hoặc nói cách khác là cấu trúc đã bị phá vỡ. Louis đặt tên cho nó là nhóm máu Void, hư không. Anh đưa giả thuyết rằng nếu anh ta truyền ngược lại cho ta máu của anh, thì ta sẽ có thể hấp thụ được sức mạnh từ loại máu đó. Louis cũng giải thích thêm về kế hoạch của mình. Anh vốn muốn tìm hiểu, nghiên cứu, đặc biệt là tìm đến ngọn nguồn của Blood Spring thông qua Blood Vein, nơi mà anh tin sẽ có nguồn Blood Pit dồi dào, đủ để khiến tất cả Revenant có một cuộc sống yên bình, không cần tranh đoạt nhau nữa. Để làm điều đó, năng lực của ta, thứ năng lực có thể hồi sinh thân cây Blood Pit và Missile, thứ có thể làm giảm bớt chướng khí xung quanh là tối cần thiết. Giờ đây, cuộc hành trình thực sự của chúng ta đã bắt đầu. Cuộc hành trình cứu lấy thế giới đang hấp hối của Revenant, cũng như tìm lấy sự thật về chính sự tồn tại của ta. Trong lúc chờ phần tiếp theo, anh em hãy tham gia và thoải mái thảo luận trong group của Maximon nhé. Đừng quên like và subscribe cho Maximon nếu thấy video thú vị nhé. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.